Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, sự kiện bán đảo Crimea quay trở lại với Nga là một sự kiện gây chấn động thế giới, bởi vì nó diễn ra quá nhanh và quá bất ngờ. Mặc dù đã tạo ra và làm chủ kịch bản ngay từ đầu, nhưng lại làm cho các nước châu Âu và khối NATO trở tay không kịp, vì sự khôn khéo của Tổng thống Nga Vladimir Putin và là ý nguyện của phần đông người dân Crimea. Các nước châu Âu và Mỹ sau đó là liên tục gây sức ép và cấm vận đối với Nga. Đặc biệt sau khi Nga khánh thành cây cầu kiếc nối liền lục địa Nga và bán đảo Crimea, thì NATO và Ukraine càng thêm tức tối, đã có nhiều kế hoạch và âm mưu để đánh sập cây cầu này. Trong video này, chúng ta cùng xem xét khả năng bảo vệ cây cầu như thế nào trước những âm mưu đó. Như quý vị và các bạn đã biết, vào tháng 3 năm 2014, Quốc hội Nga đã đồng ý sáp nhập bán đảo Crimea sau khi mà 96% người dân nơi đây đã ủng hộ hành động này trong một cuộc trưng cầu dân ý an toàn và minh bạch. Moscow sau đó đã nhiều lần khẳng định họ sẽ không trao bán đảo này cho Ukraine. Về mặt địa lý, Crimea tiếp giáp với Ukraine bằng một dải đất hẹp, nhưng lại ngăn cách với lục địa Nga bằng eo biển Kerch. Trong quá khứ, người ta có thể đi lại giữa Crimea và lục địa qua tuyến đường bộ và đường sắt chạy qua lãnh thổ Ukraine. Sau khi Crimea sáp nhập về Nga thì phà và máy bay là những lựa chọn còn lại duy nhất. Song các tuyến đường đó thường xuyên bị gián đoạn khi thời tiết xấu. Vào năm 2015, đứng trước việc khu vực biên giới giữa Crimea và Ukraine bị quân sự hóa cao độ, bán đảo này cũng bị cắt điện trong nhiều tuần vào cuối năm 2015. Sau khi những người Ukraine quá khích cho nổ tung đường dây dẫn điện, thì nước Nga của Tổng thống Putin quyết định xây dựng một cây cầu nối lục địa Nga tới thẳng Crimea vắt qua eo biển Kerch dài nhiều km. Ý tưởng xây dựng cây cầu ban đầu bị đánh giá là thiếu khả thi, bởi khu vực xây dựng cây cầu có cấu trúc địa chất rất phức tạp, chưa kể đến việc nó còn thường xuyên chứng kiến những thay đổi bất ngờ về dòng chảy của nước biển. Tuy nhiên, với quyết tâm gắn kết Crimea với lục địa Nga, các kỹ sư người Nga đã vượt qua những khó khăn đó. Từ khi khởi công xây dựng từ tháng 2 năm 2016, hàng ngàn kỹ sư và công nhân đã làm việc 24/24 giờ để hoàn thành cây cầu sớm nhất có thể. Vào tháng 7 năm 2017, nhịp cầu vòm quan trọng nhất của cây cầu đã được hoàn tất, đánh dấu phần công việc chính đã hoàn thành. Đoạn nhịp cầu vòm có độ cao tới 35 m so với mặt nước biển phía dưới, tạo điều kiện cho tàu bè qua lại. Kể từ tháng 7 năm 2017, các công nhân gấp rút hoàn thành các phần việc có liên quan đến mặt đường và hệ thống hành lang, đèn chiếu sáng dành cho cây cầu. Chính nhịp cầu vòm của cây cầu là nơi chứng kiến vụ đụng độ vào năm 2018 giữa Hải quân Ukraine và lực lượng biên phòng Nga. Moscow khi đó đã bắt giữ 3 tàu chiến của Ukraine ở khu vực này với lý do xâm phạm lãnh thổ. Vào tháng 5 năm 2018, Nga khánh thành phần đường bộ của cây cầu và tiếp tục hoàn thiện phần đường sắt của cây cầu Kerch. Tuy cùng tên gọi là cầu Kerch, nhưng phần đường bộ và đường sắt được xây dựng tách biệt hoàn toàn và chạy song song với nhau. Đến khi hoàn thành vào tháng 12 năm 2018, cây cầu đã tiêu tốn ngân sách 4 tỷ đô la. Ngày 23 tháng 12 năm 2019, Nga đã chính thức khánh thành và vận hành cây cầu đường sắt Crimea vượt eo biển Kerch nối liền bán đảo Taman thuộc vùng Krasnodar của Nga tới bán đảo Kerch, Crimea. Phát biểu tại đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh đây là một sự kiện lớn, chứng tỏ rằng với tài năng, sự kiên trì và quyết tâm của mình, Nga có thể thực hiện các dự án cơ sở hạ tầng tầm cỡ thế giới, vì đây là cây cầu dài nhất có độ dài 19 km không chỉ ở Nga mà cả ở châu Âu. Ngoài ra, các dự án cơ sở hạ tầng quy mô lớn này cũng sẽ tác động tích cực đến nền kinh tế Nga. Theo Tổng thống Nga, đây là lần đầu tiên sau 145 năm qua, tuyến tàu từ Saint Petersburg đến Sevastopol được khởi động lại. Tuyến đường này trước đó đã từng 3 lần bị gián đoạn, đó là trong cách mạng tháng 10 năm 1917 và trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại năm 1945 và vào năm 2014. Sau khi khai trương cây cầu, chuyến tàu đầu tiên đã khởi hành từ nhà ga xe lửa ở thành phố Saint Petersburg đã đi đến Crimea. Tàu sẽ chạy hơn 2.740 km trong chưa đầy 44 giờ, đi qua 9 tỉnh, 3 thành phố liên bang, một khu vực, một nước cộng hòa và qua 118 con sông. Đơn vị thi công và vận hành cây cầu này, công ty SGM1 cho biết cây cầu được đảm bảo tuổi thọ lên tới 100 năm. Cầu đường sắt Crimea là cây cầu dài nhất nước Nga với độ dài 19 km. Đây là phần còn lại trong hệ thống cầu đôi, đường bộ và đường sắt song song với nhau vượt eo biển Kerch do Nga xây dựng. Tổng thống Putin từng nói đây là cây cầu mang sứ mệnh lịch sử với chiều dài 19 km. Cây cầu này là dự án lớn nhất mà Nga từng thi công, được đánh giá là công trình quan trọng nhất trong lịch sử nước Nga hiện tại. Về phần Ukraine, để mất đi Crimea có thể coi như mất đi một đứa con phản nghịch. Thêm việc Nga xây dựng một cây cầu chắn ngang đường ra vào Biển Đen của Ukraine khiến cho cái gai cắm vào thịt lâu nay đến hồi ung nhọt. Chính vì thế Kiev luôn có những phát biểu đánh sập cây cầu này. Cụ thể, kênh truyền hình Nga Russia mới đây đã dẫn nguồn tin từ cơ quan an ninh Ukraine SBU cho biết Kiev có thể sớm tiến hành một cuộc tấn công nhằm phá hủy cây cầu Kerch. Biện pháp theo đánh giá là khả thi nhất mà phía Ukraine có thể thực hiện chính là dùng tên lửa hành trình chống hạm Neptune sửa đổi để bắn sập một số nhịp cầu, mở thông lối vào biển Azov đang bị Nga đơn phương chặn lại.
Tên lửa hành trình chống hạm Neptune được coi là phiên bản nâng cấp sâu dựa trên phiên bản thiết kế KH-35 Uran ra đời từ thời Liên Xô, với sự nâng cao tầm bắn và nâng cao độ chính xác lên vượt trội hơn so với phiên bản KH-35 Uran chỉ có tầm bắn 130 km, thì Neptune đã được nâng lên 300 km, tức là vượt gấp 2 lần và vượt cả phiên bản KH-35U của Nga. Phương pháp thứ hai là tấn công bằng trên không. Không quân Ukraine có trong tay máy bay tấn công Su-24M và cường kích Su-25M. Su-24M có thể mang theo hầu hết các loại tên lửa và vũ khí hàng không, tên lửa dẫn đường, tên lửa không điều khiển, bom có điều khiển, vân vân. Với hai loại máy bay này, Ukraine có đủ sức tiến hành một trận ném bom hủy diệt. Cuối cùng là phương án sử dụng biệt kích để đặt chất nổ. Quân đội đặc nhiệm Ukraine có thể xâm nhập cây cầu, đặt thuốc nổ vào vị trí thiết yếu để đánh sập cây cầu. Như vậy là chỉ việc điều khiển từ xa để cắt kết nối giữa Nga và Crimea bằng một cái bấm nút. Những phương án tác chiến mà phía Ukraine đưa ra cho thấy họ đã lên kế hoạch tấn công để sẵn sàng thực hiện một cách nghiêm túc vào một thời điểm thích hợp, chứ không phải là một lời đe dọa đơn thuần. Về phía Nga, dĩ nhiên là Moscow không thể tỏ ra coi thường. Cây cầu Kerch với độ dài quá khổ của nó là chủ thể khá sơ hở, khó phòng ngự, dễ bị tấn công từ các phương tiện chiến đấu của Ukraine như máy bay, tên lửa phóng từ đất liền. Bên cạnh coi trọng phòng bị, Nga cũng không quên đưa ra những lời cảnh báo rất cứng rắn nhằm ngăn chặn ý định của Ukraine. Vậy Nga có những hệ thống phòng thủ gì để bảo vệ cây cầu Kerch mà họ lại tự tin đến như vậy? Để phá hủy cây cầu Kerch sẽ có nhiều phương án, trên không, trên bộ, trên biển, ngầm dưới biển, vân vân, như đã trình bày ở trên, nhưng trong đó đáng lo lắng nhất là tấn công trên biển. Đây là đòn đánh cực kỳ nguy hiểm, vì chính đòn đánh này mới gây hại lớn cho cây cầu Crimea. Để hiểu điều này, chúng ta sẽ tìm hiểu khả năng tấn công và chống đỡ của Nga và Ukraine từ các phương án tấn công khác vào cầu Crimea có kết cục như thế nào. Đầu tiên phải biết rằng để tấn công làm sập một nhịp của cầu Crimea mà không gây ra nghiêm trọng gì khác thì theo tính toán của các chuyên gia, lượng thuốc nổ phải cần đến vài trăm ký TNT, điều này tương đương với đầu nổ của một quả tên lửa như Tomahawk của Mỹ. Theo Trung tướng, cựu phó tư lệnh không quân phụ trách các vấn đề về hệ thống phòng thủ của Nga, ông Aitek Vizev khẳng định Ukraine không đủ khả năng phá hủy cây cầu Crimea do lưới phòng thủ của Nga đã triển khai. Vị tướng này cho biết hiện cây cầu đã được bảo vệ chặt chẽ cả từ trên không, trên biển. Chúng tôi có một lực lượng gồm các máy bay chiến đấu, các hệ thống phòng không, phòng thủ tên lửa, ví dụ như tổ hợp S-300, S-400 đủ khả năng chống lại các cuộc tấn công từ phía quân đội Ukraine. Ông cũng cho biết thêm rằng trước khi bắt đầu xây dựng cây cầu này, vấn đề an ninh đã được xem xét rất cẩn thận, trong đó bao gồm cả trường hợp khiêu khích từ phía Ukraine trong quá trình xây dựng cây cầu. Thực tế, trong quá trình xây dựng, họ không gặp bất kỳ các hành động khiêu khích nào, có chăng chỉ là việc Ukraine lên tiếng phản đối hành động này. Trong quá trình xây dựng, các lực lượng từ trên không, trên biển và thậm chí là tàu ngầm thường xuyên tăng cường giám sát, theo dõi tình hình. Chỉ cần phát hiện ra các mục tiêu lạ tiếp cận, ngay lập tức chúng sẽ bị tiêu diệt. Để thực hiện chiến lược chống tiếp cận, phong tỏa khu vực A2, AD, quân đội Nga đã bố trí xung quanh cây cầu Crimea nhiều tầng, nhiều lớp các hệ thống phòng thủ. Bên cạnh đó, Nga cũng được cho là đã triển khai các hệ thống phòng chống máy bay không người lái xung quanh cây cầu nhằm đề phòng UAV của Ukraine bay vào trinh sát nắm tình hình. Trên mặt cầu, cùng với lực lượng bảo đảm giao thông, sẽ có một đơn vị phản ứng nhanh của lực lượng vệ binh quốc gia Nga. Họ sẽ can thiệp nếu như xảy ra các tình huống dùng xe bom hay biện pháp nào đó khiến giao thông tê liệt. Bên cạnh đó, trên mặt nước còn có sự xuất hiện của rất nhiều chiếc xuồng cao tốc Raptor. Đây cũng là một phương tiện tuần tra và chống biệt kích rất hiệu quả. Với lực lượng hùng hậu như trên, Nga cảnh báo rằng mọi cuộc tấn công của Ukraine vào cây cầu Crimea sẽ đều bị thất bại, và sau đó Kiev còn phải hứng chịu thêm nhiều hậu quả nặng nề khác. Tấn công bằng đường không. Chúng ta sẽ xem xét các phương thức tấn công có thể có. Tấn công bằng đường không. Bên tấn công sẽ dùng máy bay ném bom hoặc dùng tên lửa mặt đất phóng vào cây cầu. Máy bay thì Ukraine sẵn có, tên lửa thì Ukraine cũng có thừa. Nhưng phương án này còn phụ thuộc vào hệ thống phòng không của Nga đã triển khai để bảo vệ cây cầu Crimea. Tại khu vực bán đảo Crimea, riêng hệ thống S-400 hiện đại nhất của Nga đã triển khai 4 bộ phận bao phủ toàn bộ Crimea và eo biển Kerch. Trên hai bờ eo biển Kerch được bố trí S-400 Pantsir C1 cùng với hệ thống radar bắt mục tiêu ngoài đường chân trời, hướng dương và radar cảnh báo tên lửa Voronezh. Ngoài ra, hai đầu cầu còn được bố trí thêm trang bị phòng không di động cực gần là Igla và VR3. Như vậy, nếu có một cuộc tập kích lớn bằng đường không, chỉ có tập kích với số lượng máy bay, tên lửa lớn, cấp tập thì mới khả thi, thì Ukraine không thể triển khai được lực lượng bởi toàn bộ không quân đều bị Nga chiếu xạ và ngắm bắn ngay từ khi cất cánh, và tên lửa cũng không thể bay qua được hệ thống phòng không bảo vệ cây cầu. Ở trên chúng ta chỉ mới nói về việc Nga chỉ phòng thủ bị động mà chưa nói đến phòng thủ chủ động. Nếu Nga tiến hành phòng thủ chủ động thì Nga sẽ tấn công luôn vào nơi mà tên lửa phóng ra, máy bay cất cánh ngay và luôn. Lúc đó, cây cầu Crimea sẽ an toàn tuyệt đối. Tấn công trên bộ. Phương án này sử dụng xe ô tô vượt qua tổ khám xét đến giữa cầu kích nổ. Phương pháp này người Nga không sợ bởi lượng chất nổ không nhiều nên không gây hại gì cho cây cầu, chỉ là như gãy ngứa cho gấu. Tấn công ngầm dưới biển.
Cây cầu Crimea để bảo vệ là một vật thể siêu phức tạp bởi vì phần đáng kể và quan trọng nhất của nó được giấu dưới nước, do đó nhiệm vụ bảo vệ ngầm là rất quan trọng. Cây cầu Crimea có đôi mắt và tai dưới nước của nó đặc biệt thú vị, hiện đại, đó là hệ thống phin mà người nhái của Ukraine dù có mưu trí anh dũng cỡ nào cũng khó thoát khỏi bị phát hiện. Nhưng dù không bị phát hiện thì khả năng mang chất nổ để đánh sập một trụ cầu nào đó là không thể. Một hệ thống hoàn chỉnh gồm 360 chiếc anten. Tuy nhiên nguồn tin này không cho biết Nga triển khai bao nhiêu hệ thống sonar để bảo vệ cây cầu cách. Thông tin mà hệ thống này thu thập được sẽ hiển thị trên màn hình và cứ khoảng 5 phút, nhân viên phải báo cáo tình hình về trung tâm kiểm soát một lần. Hệ thống này thu âm thanh của chân vịt tàu đối phương. Qua hệ thống phân tích và kinh nghiệm của nhân viên sonar, có thể biết được mục tiêu là chủng loại tàu nào, hướng đi và tốc độ của tàu, vân vân. Từ đó đưa ra biện pháp thích hợp để đối phó. Tấn công bằng tàu mặt nước. Có thể nói, đây là đòn tấn công gây ra nguy hiểm nhất cho lực lượng bảo vệ Nga. Tấn công bằng tàu mặt nước được hiểu là không phải bằng lực lượng hải quân, đại khái như vụ xảy ra ngày 25 tháng 11. Ở đây người ta nhồi một lượng thuốc nổ có thể lên đến hàng nghìn ký TNT và khi đến giữa cầu thì kích nổ. Lúc đó số nhịp cầu bị bay không phải là con số 1 là chắc chắn. Rõ ràng lợi thế của phương án này là mang được rất nhiều chất nổ mà chỉ cần Nga sơ sẩy trong kiểm tra là bất kỳ tàu vận tải hay tàu chiến cỡ to hay nhỏ nếu tấn công theo lối liều chết là cây cầu Crimea sẽ gặp nguy hiểm. Đó là lý do vì sao ngày 25 tháng 11, Nga nổ súng vào đội tàu của Hải quân Ukraine xuất phát từ căn cứ Odessa, xăm xăm tiến đến cây cầu Crimea bất tuân hiệu lệnh. May cho 3 tàu này và 2 tàu tiến ra từ cảng Berdyansk, biển Azov biết độ dừng. Nếu không thì 2 chiếc Su-25 và 1 chiếc Su-30 của không quân Nga chắc chắn sẽ không cho phép chúng tiến thêm mà sẽ được lệnh hủy diệt. Tại sao? Lực lượng bảo vệ cây cầu Crimea của Nga, FSB làm sao có thể biết được trên những con tàu đó có chứa bao nhiêu tấn thuốc nổ, TNT và ý đồ của họ, vân vân. Khi chính quyền Kiev và các lượng thù địch ngày càng công khai quyết tâm phá hủy cây cầu Crimea, thì một nhà phân tích chính trị quân sự Nga, ông Seman Bagdasarov đề xuất để thoát khỏi mối nguy hiểm lớn nhất cho cây cầu Crimea, Nga nên suy nghĩ về việc chấm dứt hoàn toàn việc tiếp nhận tàu Ukraine vào eo biển cách và kết quả là biển Azov. Đó không chỉ là về hải quân mà còn về dân sự, bao gồm cả tàu buôn, vân vân. Tại sao Nga lại kiên quyết? Vì lo sợ tình huống này xảy ra mà thiếu cảnh giác đề phòng thì lãnh hậu quả nghiêm trọng. Rõ ràng các phương án tấn công gây nguy hiểm khác cho cây cầu Crimea đều mang dấu ấn quốc gia, khu vực. Sau sự kiện ngày 25 tháng 11, Ukraine đã công bố số lượng tàu Ukraine và tàu mang cờ EU vào eo biển Mariupol và Berdyansk qua eo biển cách khá lớn, buộc phải nội bất xuất, ngoại bất nhập bởi lệnh từ Nga, vân vân. Tất cả đều vì lý do an ninh cho cây cầu Crimea. Và như đã nói, việc hủy bỏ hiệp ước hữu nghị Nga-Ukraine thực thi từ năm 1999 của chính quyền Kiev thì hiệp ước biển Azov và eo biển cách ký với Nga năm 2003 bị mất cơ sở pháp lý nên cũng hủy bỏ theo. Lúc này, chính Ukraine tự tước đi quyền tự do đi lại trên eo biển cách, khiến cho Nga tiến hành các bước kiểm tra, ngăn chặn các tàu Ukraine, các tàu treo cờ EU qua eo biển cách, không bị chế tài nào cản trở. Nếu lực lượng bảo vệ Nga mất cảnh giác, kiểm tra tàu bè hời hợt và phương tiện ngăn chặn bằng hỏa lực để tiêu diệt từ xa thiếu, không đủ sức mạnh thì cây cầu Crimea có nguy cơ thương tích gãy đôi khi đối thủ tiếp cận được gầm cầu. Rõ ràng sự lo ngại, cảnh giác, quyết liệt, dứt khoát của Nga trước các con tàu đi qua eo biển cách là có cơ sở. Chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.